Hi, xin chào các bạn. Người dơi hay Batman là một nhân vật hư cấu, một siêu anh hùng truyện tranh được tạo ra bởi họa sĩ Bob Kane và nhà văn Bill Finger. Batman xuất hiện lần đầu tiên trong Detective Comics số 27 tháng 5 năm 1939 và kể từ đó đã xuất hiện trong nhiều tác phẩm xuất bản của DC Comics. Nguyên gốc được đặt tên là The Batman. Anh còn được biết đến với các tên gọi The Dark Knight, kỵ sĩ bóng đêm và The Wall Express Detective. Danh tính bí mật của người rơi là Bruce Wayne, một tỷ phú người Mỹ, một tay chơi, một nhà công nghiệp, một nhà từ thiện và là chủ sở hữu của Wayne Enterprises. Chứng kiến cái chết của cha mẹ khi còn là một đứa trẻ, anh thề sẽ trả thù tội phạm và theo đuổi lý tưởng về công lý. Wayne đào tạo bản thân cả về thể chất và trí tuệ, mang trang phục chủ đề rơi để chống tội phạm và đã đạt đến giới hạn về thể lực cũng như sức chịu đựng của một con người. Batman hoạt động trong thành phố Gotham, một thành phố giả tưởng dựa trên thành phố New York, Mỹ, trợ giúp bởi các nhân vật khác nhau bao gồm cả cộng sự của anh, Robin, quản gia Alfred Pennyworth, ủy viên cảnh sát James Gordon và đôi khi là nữ anh hùng bất ngờ. Kẻ thù truyền thống của Batman là Joker, ngoài ra anh còn phải chiến đấu với một tập hợp những nhân vật phản diện khác như Harley Quinn, Penguin, Two-Face, Poison Ivy hay Deathstroke. Không giống như hầu hết các siêu anh hùng, anh không hề có bất kỳ siêu năng lực nào mà thay vào đó sử dụng trí tuệ thiên tài, khả năng trinh thám, khoa học và công nghệ, sự giàu có, sức mạnh thể chất, kỹ năng võ thuật, một tinh thần bất khuất, sự đe dọa và anh cũng đã đạt đến giới hạn về thể lực của một con người trong cuộc chiến chống tội phạm. Và hôm nay hãy cùng chúng mình tìm hiểu về top 8 trang bị vũ khí chất chơi người rơi của Batman nha. Và ở vị trí đầu tiên đó chính là súng bắn dây móc. Đây là một trong những công cụ cơ bản nhất của Batman. Nó giúp anh có thể dễ dàng di chuyển từ các tòa nhà cao tầng xuống, cũng như lao lên đỉnh của chúng một cách nhanh nhất chỉ với một cái bóp cò. Khẩu súng này cho phép Batman cơ động vô cùng dễ dàng qua các tòa nhà, công trình trong bóng tối. Là thứ tối quan trọng để Batman ẩn mình trong bóng đêm rồi bất ngờ đánh úp kẻ địch từ trên cao hay đằng sau. Ở vị trí thứ hai đó là Batarang, một công cụ khác đơn giản hơn nhưng lại thực sự hiệu quả trong kho vũ khí của Batman, đó là Batarang. Đây là thứ vũ khí tầm xa cơ bản của anh và nó có khá nhiều công dụng ngoài việc sát thương. Với nó, Batman có thể dùng tước vũ khí của kẻ thù, nhắm thẳng vào đầu chúng, hoặc thậm chí là đẩy các đồ vật ra khỏi vị trí hiện tại trong nhiều trường hợp. Batarang đã đi theo Batman nhiều năm liền và ngày càng sắc bén và hữu ích hơn. Trải qua 5 tháng, Batman đã nâng cấp và tùy chỉnh Batarang cho nhiều nhiệm vụ cũng như đối thủ khác nhau. Batarang điều khiển tầm xa có thể dễ dàng được điều chỉnh quỹ đạo khi nó vẫn còn đang trên không. Batarang nổ, Explode Eye Batarang, dùng để tăng sát thương và xuyên giáp kẻ địch. Batman cũng chế ra Kryptonite Batarang để dùng trong trường hợp phải đối phó với Superman. Vị trí thứ ba, Bicycle hay với cái tên đèn gọi rơi, có lẽ yếu tố chủ chốt trong các cuộc chiến chống tội phạm của Batman, ngoài bộ não sắc sảo và quản gia Alfred, chính là Bicycle, một ngọn đèn pha công suất lớn có khắc họa biểu tượng của Batman. Ngài ủy viên Gordon thường xuyên sử dụng nó để liên lạc với Batman khi ông cần người liều lĩnh chiến đấu với tội phạm. Giới cảnh sát cũng thường xuyên sử dụng nó bất cứ khi nào họ cảm thấy tình hình tội phạm đã vượt quá sự kiểm soát. Khi Bicycle được bật lên và hình rơi hiện rõ trên bầu trời, những kẻ tội phạm, những tên du côn hay quái nhân đều hiểu rằng chúng sắp sửa phải đối mặt với một kẻ địch nguy hiểm nhất, một sát thủ bóng đêm cáo già, lão luyện và không hề khoan nhượng. Ở vị trí thứ tư chúng ta có găng tay Kryptonite. Khi Batman tìm ra Superman trong hang rơi trong The Dark Knight Strikes Again của Frank Miller, anh đã dùng đến một trong những vũ khí ngầu nhất của mình, đôi găng tay Kryptonite. Dĩ nhiên, Kryptonite chính là điểm yếu chí mạng của Superman. Và sau khi cậu ta phản bội Batman, người rơi đã sử dụng tới món đồ đặc biệt này để chiến đấu. Đương nhiên, vì chênh lệch sức mạnh là quá lớn nên nếu như không có thứ gì liên quan tới đá xanh thì Batman chả bao giờ có thể hy vọng ngăn cản được Superman. Cũng may cho chúng ta là Superman vốn dĩ luôn là người tốt. Clark Kent hiểu rằng sức mạnh khủng khiếp của mình có thể gây hại như thế nào nếu như anh mất bình tĩnh, mất kiểm soát hoặc bị thôi miên, điều khiển tâm trí. Thế nên anh mới đưa cho Bruce những viên đá xanh Kryptonite để đề phòng những lúc như vậy. Ngoài găng tay Kryptonite, Batman cũng chế ra nhẫn Kryptonite hay giáo Kryptonite điển hình như trong tập phim Batman Đại chiến Superman năm 2016. Chính Batman đã sử dụng giáo Kryptonite giành lợi thế. Tuy nhiên trong phần lớn trường hợp Batman không dùng hết sức với người bạn thân của mình. Anh chỉ đánh tới khi nào Superman tỉnh ra và thoát khỏi cơn u mê trong tâm trí mà thôi. Vị trí thứ 5 đó là áo choàng đen. Ngoài Batarang và Bicycle, đây cũng được coi là một món đồ mang tính biểu tượng của Batman. Vốn dĩ được thiết kế nhằm sử dụng cho những mục đích quân sự,
Chiếc áo choàng này đã được Lucius Fox thay đổi và nâng cấp cho phù hợp với đặc thù của những nhiệm vụ Batman thường đảm nhận. Nó vô cùng nhẹ nhàng cơ động, được làm bằng loại vải dù đặc biệt, giúp Batman có thể lướt trên không trung và lén tiếp cận các tòa nhà cũng như kẻ địch của anh. Ngoài ra, chiếc áo này còn được sử dụng như một thứ vũ khí nhằm đánh lạc hướng kẻ địch, khiến chúng sơ hở trong các pha cận chiến tay không. Nó cũng có thể đỡ được đạn và một số đòn tấn công vật lý khác. Tiếp theo, vị trí thứ 6 ta có đai lưng đa năng Utility Belt đã gắn bó với Batman từ rất lâu khi anh mới xuất hiện trong thế giới comic. Đây là thứ Batman dùng để mang những đồ vật và vũ khí có thể sử dụng tức thời khi chiến đấu. Nó đã được thiết kế để có thể một số lượng lớn các vật dụng trong khi vẫn không trở nên quá to và cành càng. Những món đồ thông dụng thường được cất giữ trong dây lưng này có thể kể tới các loại phi tiêu batarang, bom khói, thiết bị liên lạc, đèn flash, bút laser, công cụ để hack và phá khóa, và cả một vài viên đá xanh Kryptonite. Dây đai lưng này bản thân nó cũng chính là một thứ vũ khí đặc biệt. Khi có bất kỳ ai tái máy muốn mở cái dây lưng này ra mà không cho phép, nó ngay lập tức phát ra một luồng điện đủ mạnh làm co giật và bất tỉnh. Vì lý do này mà thông thường kẻ địch chả bao giờ có thể giật lấy đai lưng của Batman từ phía đằng sau. Nó cũng nguy hiểm như chính chủ nhân vậy. Và không thể không kể đến đó chính là chiến xa Batmobile vị trí thứ 7. Batmobile là phương tiện di chuyển nổi tiếng nhất của Batman, có những thiết kế độc đáo và độc nhất vô nhị cho nhiệm vụ của một siêu anh hùng. Ban đầu chỉ đóng vai trò giúp người rơi đi lại, dần ra Batmobile đã được nâng cấp tùy chỉnh để trở thành một thứ vũ khí đáng sợ nhất của người rơi. Nó có tốc độ của một siêu xe, có lúc lên tới 300 km/h, đủ sức đuổi bắt bất cứ tên tội phạm nào. Nó cũng có độ cứng cáp của một chiếc xe tăng, đủ sức sống sót trước nhiều loại vũ khí tấn công khác nhau. Chiếc xe cũng được trang bị đủ mọi loại vũ khí như súng máy trên mũi xe, cối và hỏa tiễn chống tăng hai bên hông xe, súng điện tử vô hiệu hóa thiết bị điện tử và hệ thống đạn mồi chặn tên lửa FLA. Ngoài ra, với phần mũi được gia cố và thiết kế đặc biệt, chiếc xe này đôi khi cũng được sử dụng để tông thẳng trực tiếp vào xe cộ và nơi trú ẩn của đối phương. Vỏ xe thường được làm bằng những chất liệu siêu nhẹ và siêu bình, đáp ứng cả hai nhu cầu mang được vũ khí hạng nặng và duy trì tốc độ di chuyển cao. Chiếc xe có khả năng tăng tốc, đánh lái và vào cua ấn tượng, đủ sức duy trì tốc độ trong điều kiện đường phố chằng chịt. Nó còn được trang bị động cơ phản lực của máy bay cho chế độ lái siêu tốc, và cách ra vào chiếc xe cũng cực hầm hố, không như cách thông thường. Và ở vị trí cuối chính là Batpod. Bên cạnh xe hơi Batmobile, người rơi còn có một chiếc xe máy thường được gọi là Batcycle. Lần đầu xuất hiện của Batpod là khi nó phóng ra từ chính chiếc Tumbler trước khi chiếc xe này nổ tung. Sở dĩ có chuyện này là bởi Batpod thực chất chính là một phần của Tumbler, và nếu tinh ý, người xem có thể dễ dàng nhận ra một chi tiết. Chỗ ngồi của người rơi trong chiếc Tumbler chính là chiếc Batpod. Khả năng đặc biệt của Batpod, hai bánh của xe có thể tự xoay quanh trục, giúp chiếc xe đổi hướng nhanh chóng cho dù xe đang đi ở vận tốc lớn thế nào chăng nữa. Không, xe cũng có thể tự điều chỉnh độ cao so với mặt đất, nên nhờ đó, người rơi sẽ dễ dàng vượt qua các chướng ngại vật khi truy đuổi đối phương. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe chia sẻ của chúng mình về top 8 những vũ khí bá đạo của Batman. Nếu bạn thấy video hay, hãy để lại một like và bình luận cũng như đề nghị, đóng góp ý kiến của các bạn về kênh ở phía bình luận bên dưới.